Tin nhanh Biển Đông không nên bỏ lỡ. Subscribe và theo dõi kênh để cập nhật thông tin Biển Đông. Những thông tin mới nhất về tình hình Biển Đông từ ngày 19 đến ngày 22 tháng 7 năm 2024 sẽ được cập nhật trong chuyên mục Điểm tin nhanh ngày hôm nay. Phát biểu tại hội nghị diễn đàn an ninh Aspen ở Colorado, Mỹ, ngày 19 tháng 7, Cố vấn An ninh Quốc gia Mỹ Jake Sullivan khẳng định Mỹ sẽ làm mọi điều cần thiết để Philippines có thể tiến hành hoạt động tiếp tế cho tàu chiến BRP Sierra Madre ở bãi cỏ mây. Ông Sullivan cũng cho biết Mỹ đã từng nêu rõ với Trung Quốc rằng hiệp ước phòng thủ chung giữa Mỹ và Philippines áp dụng cho cả tàu Sierra Madre. Ông nhấn mạnh, điều quan trọng nhất hiện nay là có thể giảm bớt căng thẳng leo thang và đảm bảo Philippines có thể triển khai hoạt động tiếp tế của nước này trên biển. Tuy nhiên, sau phát biểu của ông Sullivan, ngày 21 tháng 7, người phát ngôn Hội đồng An ninh Quốc gia Philippines Jonathan Malaya bày tỏ cảm kích trước đề nghị của ông Sullivan, song cho biết Philippines sẽ vẫn phụ trách hoàn toàn hoạt động tiếp tế cho quân đồn trú ở bãi cỏ mây. Cùng ngày, Bộ Ngoại giao Philippines ra thông báo Philippines và Trung Quốc đã đạt được thỏa thuận dàn xếp tạm thời đối với hoạt động tiếp tế của Philippines ở bãi cỏ mây. Trong đó, hai bên nhấn mạnh sự cần thiết của việc giảm bớt căng thẳng và quản lý tranh chấp, khẳng định thỏa thuận không làm phương hại đến lập trường của mỗi bên ở Biển Đông. Theo hãng tin Kyodo, một số nguồn tin ngoại giao ngày 20 tháng 7 cho biết, Bộ trưởng Ngoại giao các nước nhóm Bồ Tứ gồm Nhật Bản, Mỹ, Úc và Ấn Độ dự kiến sẽ có cuộc gặp tại Tokyo vào ngày 29 tháng 7 và bày tỏ sự phản đối đối với các hành động quân sự hóa cũng như các hành động đơn phương làm thay đổi nguyên trạng bằng đe dọa và cưỡng ép ở Biển Đông, trong bối cảnh Trung Quốc ngày càng quyết đoán trong khu vực. Theo nguồn tin, các bộ trưởng dự kiến cũng sẽ thiết lập một khuôn khổ đối thoại có sự tham dự của các chuyên gia về luật pháp, một phần trong những nỗ lực nhằm duy trì và củng cố trật tự trên biển dựa trên luật lệ. Ngày 19 tháng 7, trang The Times of India đăng bài viết của tiến sĩ Prasad Deshpande bình luận về ảnh hưởng của Ấn Độ ở Biển Đông dưới thời Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi. Tác giả cho hay, kể từ khi Thủ tướng Modi lên cầm quyền năm 2014, Ấn Độ đã can dự nhiều hơn vào tranh chấp ở Biển Đông, cho thấy sự thay đổi lớn về lập trường của Ấn Độ, trái ngược với thái độ trung lập của nước này trước đây. Ấn Độ xem hành động của Trung Quốc ở Biển Đông là mối đe dọa đối với hoạt động thương mại cũng như cân bằng quyền lực ở khu vực. Điều này đã thúc đẩy Ấn Độ thời gian qua tăng cường sự hiện diện của hải quân cũng như sự tham gia tập trận chung với hải quân các nước ở Biển Đông. Bài viết đánh giá điều này có thể làm Trung Quốc nổi giận, song lại là cần thiết để Ấn Độ có thể bảo vệ lợi ích của mình.